với quả thật là loài vật tuyệt vời, nổi tiếng khắp nơi, là loài động vật lớn nhất sống trên cạn ngày nay. Chúng thuộc họ vôi và rất dễ nhận ra với thân hình đồ sộ, chiếc vòi dài và đôi tai to hay vậy. Thường thì mình hay nói về hai loài chính, với châu Phi và với châu Á. Mỗi loài này đều có những đặc điểm riêng biệt để phân biệt chúng. Ví dụ nè, với châu Phi thường có tai tớ hơn nhiều, hình dáng hơi giống lục địa châu Phi, còn với châu Á thì tai nhỏ và tròn hơn. Những người bạn khổng lồ hiền lành này đi lang thang qua các đồng cỏ, savan và rừng rậm, đóng vai trò rất quan trọng trong hệ sinh thái của chúng. Sự có mặt của chúng giúp hình thành cảnh quan và hỗ trợ nhiều loài vật khác. Với sống theo bầy đàn gia đình rất gắn bó, thường được dẫn đầu bởi con voi cái lớn tuổi nhất và thường là to nhất, gọi là voi đầu đàn. Con voi đầu đàn này dẫn dắt cả đàn nhờ những thông tin quan trọng như cho có nước uống và nơi kiếm ăn. Kiến thức này được truyền từ đời này sang đời khác. Với con được cả đàn chăm sóc, cho thấy tình cảm gia đình khăng khít và sự hợp tác với nhau. Chúng giao tiếp bằng nhiều loại âm thanh, từ tiếng rộng trầm có thể vang xa hàng cây số đến tiếng rộng to, thể hiện sự phấn khích hoặc báo động. Khả năng học hỏi và ghi nhớ của chúng thật đáng kinh ngạc. Khi mình nghĩ về lông của động vật, mình thường tưởng tượng một lớp lông dày giữ ấm, giống như lông cừu hay bộ lông dày của gấu Bắc Cực. Nhưng mà lông vội thì lại khá khác với hình ảnh quen thuộc đó. Thay vì một lớp lông dày bao phủ, với chỉ có lông mọc thưa thốt trên khắp cơ thể to lớn của chúng. Những sợi lông này thường khá cứng và có độ dày khác nhau tùy thuộc vào vị trí trên cơ thể, voi và tuổi của con voi đó. Ví dụ, với con thường có một lớp lông tơ min dễ thấy hơn. Lớp lông này sẽ rưng dần khi chúng lớn lên. Từng sợi lông voi cũng rất đáng chú ý. Chúng thường dày hơn và giống lông cũng hơn so với bộ lông mềm mại của nhiều loài động vật có vú khác. Bạn có thể thấy những sợi lông dài hơn, cũng hơn ở đuôi voi. Chúng dùng đuôi rất hiệu quả để đuổi ruồi. Lông trên người chúng, dù ít hơn, vẫn có và khá dễ thấy, nhất là ở những con voi châu Phi, da sẫm màu khi nhìn gần. Màu lông có thể từ nâu sẫm đến đen, thường trùng với màu da của chúng. Sự khác biệt về cấu trúc và mật độ lông này là một sự thích nghi quan trọng với khí hậu nóng nơi hầu hết với sinh sống. Vì một bộ lông dày sẽ khiến chúng bị quá nóng rất nhanh. Việc lông mọc thưa thốt thực ra lại có lợi trong môi trường nóng. Một trong những công dụng chính hàng ngày của lông voi, dù chúng mọc thưa, là giúp bảo vệ phần nào lớp dạ dày của chúng. Dù da voi rất dày và chắc, nó vẫn dễ bị ảnh hưởng bởi nhiều yếu tố môi trường. Những sợi lông mọc rải rác có thể giúp che chắn da khỏi ánh nắng gay gắt, nhất là ở những vùng savan thoáng đãng nơi với thường đi lại. Ngoài việc chống nắng, những sợi lông cung này còn có vai trò giữ cho với sạch sẽ một cách khá là thông minh, với rất thích tăm bùn và bụi. Khi chúng phủ một lớp bùn lên người, lông sẽ giúp giữ lớp bùn này sát vào da. Khi bùn khô lại, nó tạo thành một lớp vỏ bảo vệ. Sau đó, khi với cố mình vào cây hoặc lớp bùn bong ra, nó sẽ mang theo ký sinh trùng, tế bào da chết và các mảnh vụn khác có thể bám trên da. Vì vậy, lông voi hỗ trợ quá trình làm sạch tự nhiên này, giúp duy trì làn da khỏe mạnh và giảm kích ứng từ côn trùng cẩn và những phiền toái bên ngoài khác. Một trong những công dụng đáng chú ý nhất của lông voi, đặc biệt ở với trưởng thành khi lông thưa hơn, là vai trò điều hòa thân nhiệt, cụ thể là giúp những con vật to lớn này hạ nhiệt. Điều này nghe có vẻ hơi ngược đời, vì chúng ta thường nghĩ lông là để cách nhiệt và giữ ấm. Tuy nhiên, các nghiên cứu khoa học đã chỉ ra rằng những sợi lông thưa trên cơ thể với thực sự giúp tăng cường việc thoát nhiệt. Ở những vùng khí hậu nóng nơi với sống, việc thai bột nhiệt thừa của cơ thể là một thách thức lớn, vì cơ thể chúng quá to nên khó thoát nhiệt. Lông hoạt động như những sợi bạc hoặc cánh tăn nhiệt nhỏ, làm tăng diện tích bề mặt để nhiệt thoát ra khỏi da. Khi vội bị ướt, do tắm nước hoặc tự phun nước lên người, hơi ấm trên da sẽ bay hơi. Đây là một quá trình làm mát. Lông giúp giữ một lớp màng ấm mộng hơi cách xa bề mặt da, và khi không khí di chuyển qua những sợi lông này, nó sẽ tăng cường hiệu quả làm mát nhỏ bay hơi. Nghiên cứu cho thấy rằng sự hiện diện của lớp lông thưa này có thể tăng khả năng thoát nhiệt của vồi lên tới 20%, đặc biệt là khi có gió nhẹ. Ngoài việc bảo vệ và điều hòa thân nhiệt, lông voi còn đóng vai trò quan trọng trong cảm giác xúc giác, giúp chúng di chuyển và tương tác với thế giới phức tạp xung quanh. Nhiều sợi lông trên cơ thể vồi, đặc biệt là những sợi quanh các vùng nhạy cảm như mắt, tai, miệng và đầu vòi, đều nối với các đầu dây thần kinh. Điều này có nghĩa là khi những sợi lông này bị chạm vào hoặc di chuyển, dù chỉ một chút,
vội cũng có thể cảm nhận được. Đặc biệt, vòi là một bộ phận cực kỳ nhạy cảm, và những sợi lông mọc rải rác dọc theo chiều dài vòi góp phần vào sự nhạy cảm này. Với dùng vòi để khám phá đồ vật, nhận biết thức ăn và giao tiếp xã hội với những con voi khác, thông tin cảm nhận được từ lông trên voi, kết hợp với làn da nhạy cảm của chính cây voi, giúp vội có được hình dung chi tiết về vật mà nó đang chạm vào. Lông ở đuôi voi, dù chủ yếu dùng để đuổi ruồi, cũng có chức năng cảm giác. Voi có thể cảm nhận được khi đuôi của nó quét trúng vật gì đó, giúp nó nhận biết được xung quanh, đặc biệt là những gì ở phía sau. Lông voi, đặc biệt là những sợi lông dài, cũng ở đuôi, có một ý nghĩa nhất định trong nhiều nền văn hóa, thường được cho là mang lại may mắn, sự bảo vệ hoặc sức mạnh. Trong một số truyền thống, người ta tin rằng vòng tay hoặc đồ trang sức khác làm từ lông đuôi với sẽ mang lại những điều tốt đẹp này cho người đeo. Tuy nhiên, điều cực kỳ quan trọng cần nhấn mạnh là bất kỳ nhu cầu nào đối với các sản phẩm như vậy ngày nay đều có thể góp phần vào nạn săn trộm với bất hợp pháp. Loài vật vốn đang phải đối mặt với những mối đe dọa nghiêm trọng đến sự sống còn. Các nguyên tắc bảo tồn hiện đại cực lực phản đối việc sử dụng bất kỳ bộ phận nào của động vật từ các loài có nguy cơ tuyệt chủng. Từ góc độ sinh thái, giá trị của lông voi không nằm ở việc con người sử dụng nó, mà ở sự đóng góp của nó cho sự sống còn và sức khỏe của chính con voi. Một con voi khỏe mạnh với bộ lông tự nhiên của nó sẽ được trang bị tốt hơn để đối phó với các tác nhân gây căng thẳng từ môi trường như nắng nóng, côn trùng và ánh nắng mặt trời. Do đó, tầm quan trọng thực sự của lông voi gắn liền mật thiết với sức khỏe và sức sống của quần thể voi, cũng như hệ sinh thái mà chúng sinh sống. Sự hiện diện của nó là dấu hiệu của một loài vật thích nghi tốt. Hành trình tìm hiểu về thế giới lông voi cho chúng ta thấy rằng, ngay cả những chi tiết nhỏ nhất trong cấu tạo cơ thể của một loài động vật cũng có thể có mục đích và tầm quan trọng đáng kể. Những sợi lông thưa thớt này là một minh chứng cho sự khéo léo của quá trình tiến hóa. Hiểu rõ những đặc điểm này giúp chúng ta trân trọng loài voi không chỉ vì kích thước ấn tượng hay trí thông minh của chúng. Sự trân trọng này là bước đầu tiên quan trọng để bảo vệ chúng và môi trường sống tự nhiên của chúng. Với phải đối mặt với vô số mối đe dọa, bao gồm mất môi trường sống và nguy cơ săn trộm. Những nỗ lực bảo tồn là vô cùng quan trọng để đảm bảo sự sống còn của chúng. Bằng cách tìm hiểu về lông voi, chúng ta sẽ cảm thấy gắn kết hơn với loài vật này. Kiến thức này có thể truyền cảm hứng cho chúng ta để ủng hộ các tổ chức bảo tồn voi.